Tất cả mọi người đều không ai ngờ sự cố rằng mất điện toàn cầu xưa nay chưa từng có. Vậy mà lại trực tiếp đánh dấu sự kết thúc ngành điện lực của con người. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Kể từ khi bầu trời đêm hôm đó xuất hiện cực quang, trời sẽ không bao giờ tối nữa. Tiếp theo là nhiệt độ cao. Mất điện toàn cầu, nền văn minh nhân loại chính thức bước vào giai đoạn sụp đổ. Làm sao có thể là khách sạn tồi tệ của cô? Cô có biết bây giờ nhiệt độ là bao nhiêu không? Mà còn mất điện nữa. Lúc này, một đám khách tức giận vì mất điện đang chen chúc ở quầy lễ tân, tiếng chửi thề liên tục. Xin lỗi, thật sự xin lỗi. Chúng tôi cũng không nhận được thông báo mất điện. Cô gái ở quầy lễ tân nhìn thấy thế trận này, sắp khóc rồi. Và tôi, với tư cách là tổng giám đốc của khách sạn, lúc này ở bên cạnh cũng rất đau đầu. Cái gì? 2 ngày trước phát điện không phải là 500 chia 1 y sao? Hôm nay đã là 500 chia 1 y phát điện chắc rồi. Cô không biết. Bây giờ rất nhiều nơi đều mất điện. Phương tiện cấp điện của chúng tôi không thể chạy được nữa. Tiền hoạt động cũng rất đắt đỏ. Ước tính qua 2 ngày nữa càng tăng mạnh hơn. Tôi tức giận nắm chặt tay, nhưng cuối cùng vẫn chọn thỏa hiệp. Bây giờ là giữa tháng 7. Đài khí tượng đã phát ra màu đỏ trong 1 tuần liên tiếp, màu cảnh báo nhiệt độ cao và dự báo thời tiết là sau khi lên đến 42 độ sẽ không giảm xuống nữa, ngay sau đó sẽ mất điện. Nó càng khiến cho ý định ở phòng máy lạnh của mọi người bị tan biến. Rõ ràng đêm nay cũng như thường lệ, sau 5 giờ chiều trời đã bắt đầu tối rồi, nhưng nhiệt độ thực sự không giảm chút nào. Ngược lại, nhiệt độ lại có xu hướng tăng dần. Hết luồng không khí nóng này đến luồng không khí nóng khác, làm cho người ta luôn cảm thấy như đang ở trong phòng tắm hơi. Thời gian trôi qua, khách trong khách sạn càng ngày càng hoảng loạn. Lúc đầu, có người cầm lấy nước khoáng ở đại sảnh uống lên. Sau đó lại có người đổ nước khoáng trực tiếp lên người. Dù sao bây giờ là 42 độ lại còn mất điện, ai chịu được. Cho đến phương tiện cung cấp điện có chút trễ phát ra, sảnh khách sạn đã sáng trở lại. Điều hòa cũng bắt đầu hoạt động. Lúc này khách nhân mới chửi thề trở về phòng. Tôi nhìn điện thoại, 23, 50, lại tăng ca đến nửa đêm rồi. Tôi thu dọn đồ đạc và đến bãi đỗ xe. Khác với bình thường là, bởi vì bên này tôi thuộc khu vực đậu xe kinh doanh, bình thường sau 11 giờ, bãi đậu xe này về cơ bản gần như là đầy rồi. Nhưng tối nay lại ít đi một nửa. Tôi đã xem xét kỹ hơn ở đây. Hóa ra về cơ bản đều là xe biển màu xanh lá cây xe điện. May mắn thay, của tôi là xe dùng xăng. Sau khi trở về khu phố, tôi chỉ thấy những tòa nhà dân cư tối đen. Cuối cùng tôi nhịn không được mà dừng lại một cái cây. Khu phố cũng bị mất điện rồi. Trên xe tôi mở mạng ra xem tin tức. Quả nhiên khu phố đã sớm nóng như cái lò rồi. Quản lý nhà đất có phải bị gì rồi không? Tại sao mất điện đều không thông báo trước? Nhà tôi ở tầng 23. Làm sao chúng tôi lên được? Hôm qua nhà tôi mới mua một đống rau để trong tủ lạnh. Mất điện rồi thì sao? Cũng may tôi sống ở tầng 3. Những nhà ở tầng cao như thế này sợ nhất là mất nước, mất điện. Sau khi về đến nhà, tôi kiểm tra nguồn cung cấp nước trong nhà. Vẫn bình thường, nhưng tôi cũng mở vòi nước và xả đầy nước vào bồn tắm, coi như là để dự trữ khi khẩn cấp. Khi tôi thức dậy lần nữa, tôi thấy bầu trời bên ngoài rất sáng, giống như mắt trời lúc buổi trưa. Tôi vô thức mở điện thoại ra nhìn thoáng qua 14 giờ mà trời đã sáng như vậy rồi. Ngay khi tôi vẫn còn thắc mắc vì sao bầu trời sáng sớm như vậy, đột nhiên có tiếng động từ dưới lầu. Mấy người quản lý tòa nhà các người đang làm trò gì vậy? Thời tiết trên 40 độ, để chúng tôi mất điện cả đêm. Xin lỗi mọi người. Phòng quản lý tòa nhà chúng tôi cũng không nhận được thông báo. Chúng tôi đêm qua đã khởi động máy phát điện dự phòng khu vực rồi, nhưng điện áp tối qua không ổn định, đã làm hư một cái rồi. Mọi người thông cảm một chút. Tôi thông cảm cho anh, vậy ai thông cảm cho tôi? Anh có biết bây giờ nhiệt độ là bao nhiêu không? 45 độ đó. Tôi sửng sốt khi nghe vậy. Tình huống gì đây? Đã 45 độ rồi sao? Nghĩ đến điều này, tôi liền mở phần mềm thời tiết của điện thoại. Quả nhiên, trên đó hiển thị chính xác 45 độ, nên biết rằng điều này đã tương tự với nơi có nhiệt độ cao nhất. Hơn nữa bên đó đã quen với nhiệt độ cao sẽ không đổ mồ hôi, còn tôi lại đang ở miền Nam. Nhìn khăn trải giường ướt đẫm ở phía sau, tôi đi vệ sinh rửa mặt để hạ nhiệt. Rất nhanh điện thoại lại nhận được một loạt tin tức thi nhau gửi đến. Tất cả đều là về thời tiết bất thường, nội dung chung đều giống nhau, thông qua Cục Thời tiết và thông qua Cục Cung cấp điện cùng phát hành. Gần đây bị ảnh hưởng của bão mặt trời, hệ thống điện của thành phố bị ảnh hưởng, nhiều nơi xảy ra tình trạng mất điện tạm thời. Nhân viên đã cố gắng hết sức để sửa chữa. Dự kiến nguồn điện sẽ được khôi phục trong vòng 3 ngày. Xin đừng hoảng sợ. Chú ý phòng chống nắng nóng và làm mát. Bão mặt trời, tôi nhớ từ đó, có vẻ như tôi đã nhìn thấy nó khi tôi còn là sinh viên. Nhưng sau khi vào đại học, về cơ bản tôi đã quên tất cả những cái trước đó rồi. Ước chừng là ngừng điện 3 ngày sao? Công việc này của tôi nên đi làm hay là nghỉ làm đây? Ngay sau đó tôi lái xe đến khách sạn. Không có gì bất ngờ, tối qua đỗ ở nhà xe này, xe vẫn còn đỗ. Cũng không biết thời tiết nóng như vậy, pin của xe điện có phát nổ không? Sau khi trở về khách sạn, tôi ngồi trong văn phòng của mình,
Tham lam hút không khí lạnh thổi ra từ điều hòa không khí, cảm giác lạnh lẽo khiến tôi cảm thấy cả người dường như được sống lại lần nữa. Nhưng nguồn điện của phương tiện cấp điện có thể kéo dài đến 3 ngày sau không? Đúng như dự đoán của tôi, đèn trong văn phòng tắt. Máy điều hòa cũng tự động tắt. Tôi đen mặt lại mở đèn pin lên. Rất nhanh ngoài cửa bước vào là Lễ Tân Tiểu Lý. Giám đốc Ngạc, lại mất điện rồi. Máy phát điện sao rồi? Máy phát điện bị hỏng rồi. Nói là không có điện. Sau đó Tiểu Lý lại lấy ra một cái nhiệt kế. Bên ngoài là 50 độ rồi, làm sao có thể như vậy? Nhiệt độ cao, khách sạn mất điện, chắc chắn là không mở cửa kinh doanh được nữa. Tôi kiên quyết để Tiểu Lý đã hoàn lại đặt phòng cho khách hàng vẫn còn ở khách sạn và thanh toán, sau đó sắp xếp cho nhân viên nghỉ phép có lương 3 ngày. Sau khi sắp xếp những thứ này, tôi vội vã đến bãi đỗ xe. Lúc này trong bãi đỗ xe có rất nhiều người. Nhiều người vội vã lên xe, vội vàng chạy ra ngoài. Ôi trời, cái xe điện chết tiệt này, biết trước thế này đã không mua nó, bây giờ không mở được. Tôi không để ý đến những người này, mà tự chui vào xe của mình. Đang chuẩn bị khởi động xe, không ngờ một người đàn ông xa lạ lại vội vã kéo cửa sau của tôi ra, ngồi vào. Nhiệt độ cao chưa từng có một đợt nắng nóng trong không khí. Nắng nóng như lưỡi dao đâm vào mọi người. Nhiệt độ cao, mất điện toàn cầu. Từ ngày đó, trải qua một buổi bình minh lúc 3-4 giờ sáng, bầu trời không bao giờ tối nữa. Chẳng lẽ văn minh nhân loại lại ở trong cái nóng này, sụp đổ trong lúc mất điện sao? Khi tôi chuẩn bị lấy xe của mình, một người đàn ông lạ mặt mở cửa sau của tôi, ngồi vào ghế sau. Anh là ai vậy? Đừng nói nhảm nữa. Lái đi, tôi muốn ra ngoài. Đối mặt với người đàn ông lạ mặt đột nhiên xông vào xe, tôi rất bối rối. Đại ca, tôi không biết anh. Ngay sau khi tôi nói điều đó, người đàn ông còn muốn phản bác 2 câu. Sau đó cửa sau lại bị kéo ra. Đưa tay vào, trực tiếp lôi người đàn ông lạ ra ngoài. Ra đi, anh dám ngồi xe của bạn gái tôi. Sau đó lại ngồi vào một người đàn ông. Tôi biết người này là một người bạn tên là Lưu Bố Tân. Mộng thật trùng hợp. Mau đi thôi. Cảm giác như tầng hầm đang nóng lên. Sau đó tôi nhanh chóng khởi động xe và rời khỏi đây. Ra khỏi tầng hầm, tôi chỉ cảm thấy con đường nhựa bên ngoài giống như bị nhiệt độ cao làm tan chảy. Xe dường như có khả năng bị nóng chảy bất cứ lúc nào. May mà nhà tôi cách khách sạn không xa lắm. Ngay sau đó tôi lái xe trở lại khu phố. Tôi cũng không đưa Lưu Bố Tân về nhà, mà là để hắn đến nhà tôi. Sau khi hai người chúng tôi về đến nhà, tôi lấy ra 2 chai nước cây kinh giới trong ngăn kéo. Mỗi người 1 chai, gần 10 phút sau mới miễn cưỡng được coi là sống lại. Tôi nhớ bên này không xa trạm tàu điện ngầm lắm đâu. Tôi sẽ từ từ về, lát nữa anh đi taxi về đi. Thời tiết này, đi đến ga tàu điện ngầm chắc cũng nóng đến chết. Nhà tôi cách ga tàu điện ngầm khoảng 700-800 mét. Chỉ là bây giờ bên ngoài đang nóng gần 50 độ. Chắc là còn chưa đến ga tàu điện ngầm thì đã bị say nắng rồi. Nghe tôi nói, Lưu Bố Tân lấy điện thoại ra gọi xe, nhưng gần 10 phút đã trôi qua, không ai nhận cuốc xe cả. Tôi suy nghĩ một chút, mở miệng nói, nếu không anh ở lại 2 ngày này đi, nhà tôi có 2 phòng. Anh cũng không cần đi nữa. Nhiệt độ cao, mất điện ngừng hoạt động, không tivi, không điều hòa, chỉ cảm thấy thời gian bị kéo dài vô hạn. Lần đầu tiên tôi cảm thấy kỳ nghỉ có thể nhàm chán như vậy. 2 người trên ghế sofa, tất cả đều giống như cỏ khô héo, cho đến khi không biết là bụng của ai phát ra tiếng kêu. Tôi đói rồi, tôi cũng đói rồi, nhà cô có nguyên liệu nấu ăn không? Để tôi làm cơm, tôi không biết nấu ăn. Tôi thấy xấu hổ, đừng nhìn tôi là quản lý khách sạn. Thực ra tôi cũng chỉ biết luộc trứng thôi. Tôi nhớ hình như có một Sơn Mao siêu thị bên ngoài khu phố. Nếu không chúng ta đi xem. Anh có điên không? Thời tiết này đi ra ngoài sẽ chết người. Anh quên thông báo mất điện rồi sao? Còn cả 3 ngày nữa. Nhà cô không có đồ ăn. Chúng ta có thể ra ngoài và tích trữ một lượng lớn. Vậy thì không cần phải đi đâu nữa. Vậy được rồi. Vậy giờ chúng ta đi ngay. Sau khi ra, chúng tôi chỉ cảm thấy như đang ở trong một lò lửa. 360 độ không có góc chết. Nướng sóng nhiệt. Cả phố vắng tanh. Rất yên tĩnh. Dường như bị bao phủ bởi một thế lực vô hình. Cả thế giới cũng bị nhấn nút tạm dừng. May mắn thay, siêu thị Sơn Mao là một chuỗi thương hiệu quốc tế lớn. Ngay cả khi nhiệt độ cao, tắt điện cũng không ngừng hoạt động, mà là máy phát điện dự phòng khởi động. Lúc này trong siêu thị coi như là biển người. Đầy những ông bà đến chen chúc trước máy điều hòa không khí. Mặc dù điều hòa không khí đã không tốt như bình thường, nhưng nó đã là thiên đường rồi. Tôi và Lưu Bố Tân cũng không lo lắng gì nhiều. Mì ăn liền, thịt hộp, xúc xích giam bông, nồi tự làm nóng, sữa rau quả đều lấy rất nhiều. Nhanh chóng lấp đầy 2 giỏ hàng. Ra ngoài còn lấy mấy hộp nước tinh khiết của Oahu. Không ngờ khi chuẩn bị thanh toán lại có vấn đề. Lúc này ở trước quầy thu ngân đông đúc rất nhiều người, nhưng vẫn không có xu hướng tiến về phía trước. Nhìn thấy cảnh tượng này tôi nghĩ đến điều gì? Lấy điện thoại ra, chắc chắn là do mất điện và tín hiệu không tốt. Hệ thống thanh toán và điện thoại của mọi người đều không tải được trang. Tôi có tiền mặt, chúng ta có thể thanh toán không? Anh còn mang theo tiền mặt. Tôi ngạc nhiên nhìn một cái.
Quê tôi chưa kết hôn thì có thể luôn nhận phong bì màu đỏ. Tôi còn rất nhiều phong bì màu đỏ năm mới, rất nhanh đã thanh toán trong ánh mắt ngưỡng mộ của mọi người. Nó có giá gần 3.000 tệ, không sao đâu, ăn không hết thì chúng ta tích trữ, chờ điện đến cũng có thể tiếp tục ăn. Hai chúng tôi đang đi ra ngoài siêu thị với túi lớn và túi nhỏ. Đột nhiên siêu thị phía sau phát ra tiếng nổ lớn. Có một nổ ở siêu thị. Có một vụ náo động trong siêu thị, cả một hàng đèn chùm đang bốc cháy. Những người còn lại sợ hãi bỏ chạy. Sau đó là một tiếng nổ lớn. Một cái tủ đông ở xa bị nổ tung, một người phụ nữ đứng trước tủ dụng cụ trực tiếp bị lực tác động của vụ nổ làm nổ tung. Một tiếng hét vang lên. Tủ đông bốc cháy. Ngay sau đó là các tủ đông khác bùng nổ. Siêu thị đầy những tiếng la hét. Đám đông bắt đầu chạy trốn. Máu chảy khắp nơi, sàn nhà lập tức bị nhuộm màu đỏ tươi. Hình ảnh quá đáng sợ, cộng với ngọn lửa lan nhanh. Tôi có cảm giác như ngày tận thế đang đến. Đi mau. Lưu Bố Tân kéo tay tôi chạy ra ngoài. Một cơn bão mặt trời bất ngờ trực tiếp dẫn đến mất điện toàn cầu. Nền văn minh nhân loại chính thức bước vào sụp đổ. Lúc này tôi chỉ cảm thấy mọi thứ đang nóng lên. Đệm ghế vô lăng đều nóng. Tôi chỉ cảm thấy chóng mặt. Thậm chí bắt đầu có triệu chứng khó thở. Đột nhiên kính chắn gió phía trước của xe phát ra tiếng nổ. Kính chắn gió bị vỡ. Kính bên cạnh Lưu Bố Tân trực tiếp bị bắn tung tóe, mảnh kính vỡ, ghim vào cánh tay. Tôi khóc. Phanh nhanh lại. Đang muốn nói gì đó. Đi thôi, không thể đỗ xe, ở đây nóng quá. Thế là tôi lại lái xe. Không xa đâu. Tôi nghe thấy tiếng xe cứu thương. Lại xảy ra chuyện gì sao? Là xe cứu thương, hơn một chiếc. Ngay sau đó trên con đường vắng vẻ chạy qua hàng chục xe cứu thương. Tôi vô thức định cầu cứu, đưa tay ra ngoài. Nhưng xe cứu thương cũng không có ý dừng lại. Vô dụng, phòng chừng là chỗ nào xảy ra chuyện lớn rồi. Đi thôi. Tôi mới phát hiện ra, trên con đường mà xe cứu thương chạy tới có rất nhiều máu đỏ tươi. Đây là xảy ra tai nạn lớn gì sao? Tôi sợ đến nỗi môi run lên. Một đội cứu hộ lớn như vậy, có thể đã xảy ra tai nạn lớn với hơn vài trăm người. Nhưng đây không phải là một vụ mất điện bình thường sao? Tại sao lại như vậy? Cho đến khi lái xe về nhà, chúng tôi nhìn thấy bên ngoài cửa tàu điện ngầm nhiều tiếng khóc. Trên người những người này đều có rất nhiều máu. Trông thật kinh khủng. Có phải là đường dây số 3 xảy ra tai nạn rồi sao? Tuyến tàu điện ngầm số 3 vốn rất đông người, có cả bên dưới lòng đất, là trạm trung tâm quan trọng của cảng Mộ. Mức độ đẫm máu của hiện trường được giải cứu bên ngoài tàu điện ngầm làm tôi khó chấp nhận. Vậy dưới lòng đất là cảnh gì? Tôi không dám nghĩ nữa. Ngạc Mộng, cô đã cứu mạng tôi. Lúc này tôi mới nhớ ra, hôm nay Lưu Bố Tân định đi tàu điện ngầm về. Nghĩ đến đây hai người tôi không khỏi lo lắng một lúc. Sau 10 phút, cuối cùng chúng tôi đã trở lại khu phố. Đi 2 lần mới chuyển hết đồ về nhà. Cho đến khi cánh cửa đóng lại. Cuối cùng tôi cũng mệt mỏi, không thể không ngã xuống đất. Tay Lưu Bố Tân vẫn đang chảy máu. Vì vậy, tôi lại đứng dậy và đi đến ngăn kéo bên cạnh, lấy hộp thuốc ra chuẩn bị xử lý vết thương cho cậu ấy. Sau khi vất vả xử lý xong vết thương, không biết tại sao tôi luôn cảm thấy mình bắt đầu có chút mê sảng. Dường như cả đầu đang nóng lên. Thậm chí có cảm giác mọi thứ trong nhà đang dần tan chảy. Không. Bây giờ là bao nhiêu độ? Tôi lại mở nhiệt kế trong ngăn kéo ra xem một chút. Tôi đứng đó 53 độ. Cái này vẫn vừa lấy ra khỏi ngăn kéo. Nói cách khác, bây giờ trong nhà ít nhất là gần 55 độ. Làm sao có thể? Theo bình thường, tế bào của con người chúng ta, nhiệt độ chịu nhiệt phải từ 55 độ đến 66 độ. Nếu tốc độ sưởi ấm quá nhanh, nó sẽ làm mất nước tế bào trong con người. Nhiệt độ quá cao thậm chí có thể làm bỏng cơ thể. Tôi không khỏi lo lắng khi nghĩ đến chuyện này. May mắn thay, tôi đã dự trữ rất nhiều nước trước đây. Vì vậy, tôi lấy 2 thùng nước ra khỏi phòng tắm. Chúng ta ngâm chân trước đi. Không biết tại sao tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Vừa rồi ở ga tàu điện ngầm có rất nhiều người chết và bị thương. Rõ ràng là một tai nạn nghiêm trọng như vậy. Tại sao các khu phố và đường phố đều rất yên tĩnh? Như thể không có gì xảy ra. Nhiều người chết và bị thương như vậy, sao mọi người đều không có phản ứng? Đột nhiên một ý nghĩ lóe lên trong đầu tôi. Không phải là họ không phản ứng, mà bởi vì bọn họ căn bản không biết chuyện gì đã xảy ra. Là do tín hiệu bị gián đoạn. Mọi người không biết chuyện xảy ra ở ga tàu điện ngầm. Nếu thông tin không thể được truyền đi, một khi xảy ra thảm họa lớn, vậy tất cả mọi người chỉ có thể chờ chết sao? Không thể nào. 3 ngày này điện hoàn toàn không thể khôi phục được. Phía sau truyền đến vô tận âm thanh. Cách đây không lâu, bạn tôi ở đài quan sát đã nói với tôi, trước đây đã phát hiện một dao động cực mạnh của mặt trời. Một khi bùng nổ, chắc chắn sẽ gây xáo trộn môi trường không gian địa cầu. Tất cả điện sẽ bị phá hủy ngay lập tức.
Cho dù là nhìn một cách lạc quan, muốn khôi phục điện, phải mất ít nhất 3 đến 5 năm hoặc thậm chí lâu hơn. Lời nói bất cẩn của Lưu Bố Tân từng chữ một treo trong lòng tôi. Tất nhiên đây cũng chỉ là tin đồn, có thể là không đúng, chỉ là một hoạt động mặt trời bình thường. Cô không cần quá lo lắng. Ngay lúc này, đột nhiên trong nhà như phòng tắm hơi lại truyền đến mấy tiếng nhỏ giọt, âm thanh khởi động máy. Đèn điện trong nhà sáng lên. Có điện rồi. Chuyện này không đúng. Tôi chưa bao giờ nghĩ một cơn bão mặt trời bất ngờ sẽ mang lại cho nền văn minh nhân loại thảm họa chưa từng có. Cuối cùng cũng có điện rồi. Tốt quá rồi. Trong tiểu khu truyền đến tiếng cổ vũ của rất nhiều người. Khi đầu óc tôi còn chưa kịp phản ứng, tôi nghe thấy những tòa nhà cao tầng ở phía xa. Người chủ bắt đầu cãi nhau. Đi đi. Vợ tôi có thai. Giờ phải đến bệnh viện. Mọi người chờ thang máy sau đi. Người già trong nhà tôi đều ngất xỉu vì nóng. Tôi cũng phải đưa đến bệnh viện. Ngay cả khi cách xa hàng chục mét, vẫn còn rõ ràng có thể nghe thấy tiếng ồn ào dữ dội trên cao kia. Không tốt, sắp xảy ra chuyện rồi. Phía sau truyền đến âm thanh vô tận. Ngay lúc này, có một tiếng va chạm mạnh trong thang máy. Rồi một tiếng hét vang lên. Rồi có một tiếng nổ lớn. Sao lại mất điện rồi? Điện vừa rồi chỉ là sự bất thường điện từ do bão mặt trời gây ra. Có lẽ những người vừa lên thang máy đều gặp chuyện rồi. Tôi bị lời nói của Lưu Bố Tân làm cho sợ hãi một lúc, nghĩ đến người vừa ngồi trong thang máy từ trên cao rơi xuống. Trong lòng tôi không nhịn được mà ớn lạnh. Ngay lúc này, các thiết bị điện trong nhà lại sáng lên. Lần này chúng tôi không làm gì nữa, mà là lặng lẽ ở trong nhà. Ngay cả Lưu Bố Tân cũng đứng dậy, rút tất cả các ổ cắm điện ra. Nhưng đèn điện, tủ lạnh, điều hòa vẫn như cũ. Thỉnh thoảng nó đột nhiên hoạt động, giống như trong một bộ phim kinh dị. Trong mấy khu phố phía trước có mấy tiếng nổ. Tôi sợ đến nỗi cúi đầu xuống. Lưu Bố Tân ra ban công kiểm tra tình hình bên ngoài. Là pin của máy phát điện nổ tung, nhưng may mắn là đằng kia, chỗ độ C cách nhà một khoảng cách. Nghe được lời của Lưu Bố Tân, tôi yên tâm hơn một chút. Nhưng chúng tôi phải làm gì bây giờ? Nhiệt độ vẫn tiếp tục tăng. Ngay cả điện thoại của tôi cũng chỉ còn ít hơn 5% điện năng. Đêm nay, tôi cũng không biết mình đã ngủ như thế nào. Chỉ biết khi tôi thức dậy, bầu trời vẫn còn trắng xóa. Điện thoại của Nhiên cũng hết pin rồi. Tôi liếc nhìn nhiệt kế cách đó không xa. Bây giờ là 70 độ rồi. Thật sự xong rồi. Tôi đi tới và mở cửa. Mộng Mộng, chúng ta vào nhà vệ sinh trốn đi. Lưu Bố Tân mở miệng nói. Chẳng mấy chốc chúng tôi vào nhà vệ sinh. Trước đây khi mua nhà, tôi ghét ánh sáng nhà vệ sinh không tốt, dễ sinh sản sáu khuẩn. Nhưng không ngờ bây giờ lại vì vậy mà được an toàn, tránh phát một phần nhiệt. May mắn thay, trước khi chỗ chúng tôi bị cúp nước, tôi đã lấy một bồn tắm toàn nước. Thế là hai người tôi ngồi thẳng vào bồn tắm. Mặc dù bồn tắm rất lớn, nhưng ngồi hai người vẫn có vẻ không đủ không gian. Tất cả đều gập chân. Mặc dù nhiệt độ nước ít nhất cũng nhanh khoảng 30 độ, nhưng đối với chúng tôi, đã là mưa rào hiếm có rồi. Thời gian trôi qua từng giây, trên người chúng tôi đã bắt đầu xuất hiện rất nhiều bong bóng. Tôi và Lưu Bố Tân thỉnh thoảng cũng ra khỏi bồn tắm, để không để áp lực nước đè lên bề mặt da. Nhưng ra ngoài thật sự quá nóng, không được bao lâu lại quay trở lại nước. Không biết bao lâu, chúng tôi đều không khỏi bắt đầu buồn nôn đau đầu. Chắc là ảnh hưởng của vụ nổ điện từ. Thời gian này, luôn có thể nghe thấy tiếng gầm lớn nhỏ của bên ngoài. Tiếng nổ chắc là do nổ điện từ. Các biến đổi bắt đầu từ sáng hôm đó. Nhưng chỉ như thế, chúng tôi ở trong 3 ngày nữa vẫn không thấy nguồn cung cấp điện phát hồi phục. Thức ăn đang cạn dần. Nước cũng sắp hết rồi. Không biết là ngày thứ 7 hay thứ 8. Đột nhiên trời tối dần. Ngẫu nhiên, trời bắt đầu mưa tầm tã. Bầu trời như một cái lỗ bị phá vỡ. Nước mưa không ngớt. Mực nước cũng đang tăng lên. Hình như chúng tôi không thể nhìn thấy tòa nhà ở phía trước. Trong thời gian này, thỉnh thoảng chúng tôi nhìn thấy lũ lụt. Có rất nhiều thi thể chết vì nhiệt độ cao trước đó trôi nổi. Cộng đồng cũng từ tiếng ồn ban đầu từ từ trở nên như chết. Ước tính sơ bộ, hàng ngàn người. Trong thảm họa này, chỉ còn hơn 100 người sống sót. May mắn thay, vào ngày thứ 3 sau khi chúng tôi hết nguồn cung cấp, cuối cùng chúng tôi cũng có đội cứu hộ. Chúng tôi theo đội cứu hộ đến căn cứ trú ẩn. Sau khi đến đây chúng tôi mới biết được, thảm họa này không chỉ có thể sống sót, mà còn hủy diệt môi trường bên ngoài rồi. Người ở đây đã xây dựng lại ngôi nhà mới. Có lẽ đây là khởi đầu mới của nền văn minh nhân loại.